Welcome to Construction Channel. Please comment, subscribe, and share. Thank you. Ai dữ rồi.
đầu ta. Hoài có cái xô tròn á, xô tròn có đít á. Xô tròn đâu rồi tao. Coi đủ mày thấy nó nhói không bé? Đổ là 25 đường này đổ tới 30 luôn hả? Đâu 30 dữ vậy? Hả? Không chim nữa. Nói làm gì? Có tao đâu cất về đâu. Để đổ ra 20 thầy chết á. Đổ cái đạn ở đây nè. Phải nói chuyện nhau mà. Cảm ơn cô bác và các bạn đã xem clip của Xây dựng HX. Hãy đăng ký để xem nhiều clip mới hay hơn. Xin chào và hẹn gặp lại.